So need to be pushed upper back of the practitioner. Then they can adjust then catch properly, easily. Khi mình chỉnh sửa cái động tác này thì mình đẩy từ cái lưng trên của mình để cho người ta có thể nắm được cái tay của mình dễ dàng hơn, để khi mình làm gì trước những lưng dưới của mình đã gần chạm đất rồi, không cần phải đẩy phần đó nữa, mình đẩy từ lưng trên. So we can use block also for more easier because it needs the strength also. When teacher adjusts, it needs strength. When we use the block, so it's more easier for the practitioner and for the teacher. Khi mà mình chỉnh sửa động tác này thì mình có thể sử dụng thêm một đến hai cục tùy vào cái người đó, thì để cho việc sử dụng gạt dễ dàng hơn, để cho mình gác cái chân lên cái gạt trước, sau đó mình chỉnh sửa từ cái vai, sau đó mình phải gác chân của học viên qua cổ. First we can give the holding in Kurmasana, only Kurmasana with block. One block here, one block here. Then slow when rotate and push the upper back, and then rotate the Y and catch. If catch, so okay. If cannot catch, so give towel. Because most important is Chanthang and middle back down and upper back. Thì đầu tiên chỉnh sửa động tác này thì mình phải để hai chân của mình hơi mở rộng ra giống như thầy, rồi gác hai cục gạch mỗi bên một cục. Then from here, mình sẽ đẩy cái phần lưng trên của mình, rồi sau đó mình sẽ bắt cái tay của họ, kéo cái tay của họ, chỉnh sửa cái tay. Nếu mà họ không nắm được cái tay thì mình có thể sử dụng thêm cái khác để mà họ nắm dễ hơn. Sau đó mình chỉnh sửa chân. once the back and the Y is adjust, then you can give them the chin little bit rotate and high chin on the block front and head down soon, then try to cross leg. Thì sau khi mà người ta đã nắm được cái khăn của mình rồi thì mình bắt đầu chỉnh sửa chân để cho họ khác sát vô. So how to get position of Kurmasana, then Kurmasana to Supta Kurmasana. People going just suddenly like this without doing any stretch. So first we have to be adjust our chin on the floor, on the mat properly. Then inhale, both arms up. And exhale, first go forward as much as possible, go forward, down. Then slow adjust your arm. Just only Kurmasana. Right. Then from here, you need to be, for more easier, you take towel and one cloth, any cloth, for more slippery, easily slide. Slow down. Now you can see her middle back and upper back is not adjusted properly. So first you have to be sure her palm on mat properly, and Y should be rotated. Here. You can catch the calf muscle and adjust Y properly. Có thể nắm của cái bắp chân của học viên của mình, rồi sau đó xoay kết hợp đẩy cái phần vai chân. If person cannot do Chanthang properly, so not give the blow, because that person is beginner. If she can do, so we can give the blow. Chanthang, Chanthang. Toes pointing up, not so sheer. When we do the sheer, same like this, so calf muscle stretch. From here, we can do the one practice, try to high chin leg. Knee press. When we do the high chin leg, so the pressure come on our hamstring, on our calf muscle, whole leg. Dry. Try. She cannot lift, but advanced person and little intermediate person can lift from here. Also,
adjust towel here, otherwise the chin is hurt. Thì mình có thể kê mũi sang cái Where's chỗ your cằm crown? của mình để cho nó không có bị đau. No hair? Okay, this one. Thì mình phải để thoải mái chứ đừng có làm cho mình bị đau ở cái vùng nào cái cằm vậy đó. Because for advanced person they can lift the chin up because their back is open properly, whole back open. They can do adjust properly, no pressure come here. But for the beginner the pressure come here also. So that's why it's hard. Cái nhà đó nó sao? Again, Này nào có dụng. same. Vì do là nhiều người mới của mình á, họ chưa có mở nên là cái việc họ bị cong nhiều hơn những người mới lâu năm hoặc là họ có thể bữa cái ổ họ lên, họ không có bị gây ảnh hưởng đến phía cằm. From here, we can adjust option. See? Now you can see here the gap. Then we can adjust proper here and down. Then here have gap, so we can push more back. More. This one. Same. After that, you can do the slow, more closer. Từ từ mình phải xích cái gạt sát vào. When we do more slow and more close, then we can push more because again upper back up. So try to down more. Quăng hai người xuống. Khi mà mình đẩy sát chân vào, mình quăng đẩy cho mình. When the leg is come in front, then we can rotate. Khi mà cái chân của mình về phía trước càng sát càng tốt thì lúc mình bắt đầu chỉ qua chân cái vai. First, we have to adjust this one. Thì mình xoay cái chân để cho cái vai nó xoay. Then rotate. Palm. First stretch, not just here. First catch and try to pull and rotate. Thì mình đồng chân của mình xoay từ từ, đừng có xoay đột ngột. And don't take loose. If loose, so again here loosen. Then again try this one. Catch tight and adjust. Thì khi mình đã xoay được cái tay một khi mình You can press your knee. mình giữ lại để cho nó không bị tuột ra. No way. Adjust. Same. First catch. Catch proper. Tighten. If someone cannot catch proper, so you can push from here also. Then more tight. Nếu mà ai mà không nắm được mình cũng ở đây thì mình chặt tay mình giỏ. Then we can do the more closer. Here. Then this time chin not straight. Then this one. So down. This one. If same like this, so cannot rotate properly. This one, this time we have to down, feet facing each other, and press down more. Chân của mình hướng vào nhau rồi mình sẽ đẩy từ trên phía cùng giống như vậy. Again, you can adjust when have gap, so you need to be feel the gap proper. This one, catch calf muscle and pull down. Khi cái tay của mình vẫn còn ở thì mình ấn lắp cái khoảng trống đó. Gap. This one, catch here, slow down. Nắm cái bắp chân kéo. Catch tight more. It's complete. Now, when the Kurmasana once complete, so we go further for Supta Kurmasana. Thì khi mà mình chỉnh sửa vừa A xong rồi đó, thì đây là xong rồi đó, mình chuyển sang điều B nha. Same. One block here, adjust. Now head down soon, and again try to high chin here. Để chân sát vào, rồi cái cơ thể. Again, the middle back get hunch, and you can again adjust from here. Again rotate, xoay here, Cái lưng catch đẩy here. cong khi mình càng đẩy sát vào mình phải Then more. đẩy phần lưng chân.
When the rotate from here, she can catch more. Và mình để ý cái cách mà thầy chỉnh cái bắp chân rồi mình sẽ thấy cái ngón tay kéo. Catch. Oh. Siết tay. From here, high. Your high chin here, keep support. This one, keep support here. Your both leg, support here. Then catch her ankle. Then try to push middle back. Down. Come down. Then rotate. Chin. Rotate chin. Để cân cả thế giới. Rotate chin. Bây giờ When có rotate, then catch ankle. This one properly. thầy là có hàng. Keep press. Don't lose your weight. Not lose your weight. All. Just little bit. Push your hip down. Catch her Cố feet gắng mình giữ chặt and mình thả. up. Mình từ từ mình kéo lên. Giữ thả. One. Always remember. On the upper back, not middle. Upper back. Mình cố gắng mình ngồi One, trên cái phần lưng trên chứ đừng ngồi ở lưng two, dưới. chin line. 3, 4. Nó không sao cả. No. Không sao cả. Đã có ai đi rồi. Come back. Come back, okay? No tuck leg first. This is Supta Kurmasana. Today just Supta Kurmasana. Mình sẽ chỉ là cái vùng bụng dưới đây thôi. After doing this, Không nào được lưng dưới gì. this part, lower back. So that's why after this practice always you have to do rolling. Thì sau khi mình làm cái thường mình sẽ cố gắng mình lăn để mà mình thư giãn cái vùng lưng của mình. So for achieving this posture, you need to be open your hamstring proper. Để mà làm cái này quan trọng nhất cũng là mình kéo giãn cho đùi sau của mình, cái mở cái cơ phía trước. In regular class practice, you can achieve, you can open the hamstring. But also one most important adjustment. Open chin. High thigh on your mat. Và hạ hai tay High xuống như thigh vậy. xuống. Chân thẳng. Thì đây là cách mà mình có thể mở lưỡi cơ đùi sau của mình. If beginner, so catch from here. If advanced, so catch him like this. And tag her to catch tighter. Thì cứ See if beginner, chặt so như vậy. catch here. Beginner thì mình nắm tay của họ. If cannot do the chanthang properly, so open more chút chút. Nếu mà chân mình không thẳng được, mình có thể tác động ra xíu giống như cái More open, more easy. Vipassana. Not just together. First one, then second leg. Put in the thigh here. Not up, not down. This one. Sẽ đặt cái Middle. sau chứ đừng có đặt cái mông. High chin. Same. Seat thigh. Catch proper. Inhale. Inhale. Exhale. Then slow. Pull. And keep press your feet. Hậu chân xuống kim. This one. For the Titivasana and Supta Kurmasana and Purvasana. Good adjustment. Then tag her to down in. Thế One, Vipassana với con người nó sẽ giống nhau. 2, Ở cách 3, 4. Slow. Come. If someone is more beginner, because they have to be chance to fall down front, then the good is technique with the board, with the mirror. Sincere. Nhưng mà để mà mình chỉnh sửa động tác này an toàn thì mình có thể sử dụng tường như một cái điểm tựa vững chắc. Tại vì nếu mọi người sửa như hồi nãy thì có thể là một điểm mình Your hơi bé. back. Open chin chút more. Again, same. Chin sit chút. Adjust your back. Then no fear of fall down front.
have advanced, so they can do more down it. So this is the Supta Kurmasana practice. Someone after this catch, then try to Chan Thang Chanle. Come next person. Another. Thầy ơi, đi để mà thầy chỉ cho nó đa dạng hơn. First, right chin up chin, high thigh in first, both arms up, bend your both knees. First, go for the forward, exhale, come, stretch proper, palm forward, then slow from here, rotate your palm under the thigh, and chest proper. First, only just Kurmasana, then slowly, leg straight, down. Cái số lượng người đi Then you can adjust em không xuống được. one leg. This one. Now, what we have to do? Bây giờ mình cần làm À. gì nhớ không? Move Đẩy gót chân lên. more down. But sheet already down, so we can press more. And try to adjust this one. Calf muscle a little bit. Stretch more back. Calf muscle. Stretch more back. Once they get this position, then you can closer, chin more close. Okay. Now we can adjust from here, then she can catch properly. Catch palm, rotate, knee, catch, sit, strong. From here now, what we have to do? Giờ mình cần làm gì nữa không? Nhớ không? Here, okay. Then like this. Now, first we have to jump, rotate, same line. Xoay around chân this. trước, This one. xoay chân trước vào nhau mà nãy thầy nói vậy đó. And not just here, little bit bend. Chuk Không chuk chân gap trước chin. cũng được, không cần Chuk chuk gap chin. There. And now so. ấn đầu xuống, rồi mình đẩy lưng lên. Same like this. Then again we can adjust the calf muscle. Cố gắng mình nắm cơ bắp chân để One more time. This one. kết hợp với việc đẩy phần lưng trên xuống. Catch more. Nắm bắp chân đẩy sự bảo vai xuống. This one. Now only just one block. No need to Bây giờ block. mình chỉ cần một cục gạch thôi. This one. Catch hard. First, you need to be sure calf muscle and the shoulder is properly adjusted. Mình nhớ khi mình chỉnh sửa cái phần cơ bắp chân này mà phải chỉnh sửa luôn cái phần cái cơ. If person cannot catch properly, so give towel. Otherwise, open. Towel there, Nếu and towel. không nắm được tay thì mình có thể sử dụng cái chắn hoặc là dùng chắn. Now, what we have to do? Giờ các bạn này kéo về sau, kéo về sau. First middle back stretch. Down here, chin here. First up. 3, 2, 1.
then rotate without rotate chin. Then from here catch properly. Catch here, not here. This one. Then leg. Middle back. Press middle back down. Chin leg. Slow, slow. Inhale. Exhale. One, kéo lên 2, down. Pain. 3, thì chỉ 4. cái hơi đau rồi đó. Okay. I see. Đừng đứng lên luôn. From the middle. Cái này đẹp. From here, chin leg this time again. Both knee, home, hug back. Then press. Giỏi quá. 3. Good, good. Again you can adjust this one. 2. Right side. Sướng Both lắm. palm on Cơ your neck. giãn này. Try to move leg. Go back. lên Nhấc mông lên nào. Mom leg. Okay. Palm press. Mom leg. Dạ. Up. Ra khi Right. hít Move lên, it. hít lên, hít lên. Yeah, giỏi quá. 2. 1. Đây. If person can hips up, mum leg, then try to Tiktibhasana, open leg, gap thigh. First thigh thumb, chin here, then gap thigh, Tiktibhasana here, then gap chin, jump back, Chaturanga. The series is complete. Kurmasana to Tiktibhasana. vậy xong rồi lại thẳng tay lên thẳng tay chân lên xong rồi Không bắt được đấy. Con quả chưa bắt được. Very good. Bữa thầy có cho cái chuỗi đó mình làm đâu khó đâu được. Like hard deep back bending, then this is the posture is most important you can do after that. More relaxation. When you do forward bending is just forward bending here, then your belly is stuck here. But if you do the deep back bending, so you can do the Supta Kurmasana. Then your belly down, chin touch, then is most effective. thì nó sẽ hiệu quả hơn cái động tác mà ngồi đặt đơn giản ngồi tập ở dưới tại vì nó sẽ có thêm bản thân của mình cái phần lưng trên của mình phần trên của mình nó được gập xuống nhiều hơn kéo giãn cái lực của mình nhiều hơn. Because when we do this practice,